Xin chào các bạn. Hôm nay chúng ta cùng nhau ôn lại 6 phụ âm, bắt đầu từ phụ âm cho đến phụ âm r. Ok? Cùng bắt đầu với các phụ âm đầu tiên, đó là các phụ âm răng môi. Các phụ âm này có đặc điểm là chúng ta sẽ tạo ra âm thanh bằng cách ma sát giữa răng hàm trên và môi hàm dưới. Chúng ta bắt đầu với phụ âm vô thanh trước, đó là âm. Ok? Rồi răng hàm trên mím vào môi hàm dưới và trong đầu chúng ta hình dung đến chữ phờ tiếng Việt, đẩy hơi ra. Ok, chúng ta vào một số từ nhá. Future, future, future. Ok, future. Next, effort, effort. Number 3, fluently, fluently. Okay, fluently. Free, free. Feel, feel. Fantastic, fantastic. Ok, rồi chú ý là từ cuối cùng nhấn trọng âm và âm tiết thứ hai. Fantastic. Ok, chúng ta vào câu nhá. Failure is success if we learn from it. Failure is success if we learn from it. Ok. Đó. Tiếp theo chúng ta chuyển sang câu thứ hai, đó là âm thứ hai, âm v. Đây là âm hữu thanh, ta liên hệ với chữ v ở tiếng Việt. Tuy nhiên là răng ta không nhấc lên khỏi môi, đúng không? Ta giữ nguyên tư thế đấy. Ta sầu cổ họng cho thấy rung. Ok. Rồi chúng ta vào từ nhá. Believe, believe. Ok. Từ thứ hai này. Everything, everything. Okay. Everything. Rồi, chữ V chỉ dừng lại ở việc giữ răng vào môi thôi. Everything. Ok chưa? Đến từ thứ ba là từ forgive, forgive. Ok, forgive. Rồi, từ thứ tư advice, advice. Từ thứ năm là từ value, value. Từ cuối cùng victory, victory. Ok, chúng ta có câu là gì nhỉ? A positive attitude make positive results. A positive attitude will make positive results. Ok, a positive attitude will make positive results. A positive attitude will make positive results. Ok chưa nhỉ? Chúng ta đến với cặp âm tiếp theo, đó là cặp phụ âm TH sound. Ok, cặp phụ âm TH sounds. Chúng ta bắt đầu với âm TH sound vô thanh. Âm TH sound vô thanh chúng ta sẽ cả hai âm này, cả vô thanh và hữu thanh, chúng ta đều thè lưỡi ra ngoài nha. Đấy, mình bắt đầu trước hai âm. Còn cách đọc từng âm thì chúng ta đã được biết rồi, đúng không? Âm vô thanh ta liên hệ gần giống âm thờ tiếng Việt, âm hữu thanh gần giống âm giờ, đúng không? Rồi, thế còn cách đưa lưỡi như nào cho vừa phải để đọc chuẩn âm này thì chúng ta chỉ cần đo, đúng không? Làm sao để lưỡi chạm được vào ngón tay này, được chưa nhỉ? Rồi, như thế thì lưỡi sẽ vừa phải và đọc âm này sẽ hay nhất. Âm đầu tiên ta giữ lưỡi ở giữa hai hàm răng, răng chặn nhẹ lên lưỡi thôi, cũng chớ có chặn là mạnh quá, cẩn thận là sẽ ảnh hưởng, đúng không? Rồi, đó, ở trong đầu những chữ thở thổi hơi ra, đúng nhỉ? Rồi, ta vào trong từ nhá. Think, think. Rồi, chúng ta có thể làm gesture của âm think. Rồi, tiếp mouth, mouth. Từ thứ ba strengthen, strengthen. Từ thứ tư thank you, thank you. Từ thứ năm thorough, thorough. Từ thứ sáu Thursday, Thursday. Ok chưa? Rồi, ta vào câu này.
Great minds think great thoughts. Được chưa? Great minds think great thoughts. Great minds think great thoughts. Okay, thoughts. Great minds think great thoughts. Ta chuyển sang âm tiếp theo hữu thanh. Đấy, âm này chúng ta liên hệ chữ giờ tiếng Việt. Chúng ta trong tư thế khè lưỡi và dùng cổ họng. Rồi, cái bản chất của âm này thì lưỡi chúng ta sẽ chặn giữa hàm răng, đúng không? Bị chặn giữa hàm răng. Chúng ta giữ nguyên như thế và trong đầu những chữ giờ đẩy hơi và dùng cổ họng. Ok, rồi ta vào từ nhá. V. Khi mà vào từ thì cái âm tiếp sau đó sẽ kết hợp với các nguyên âm của cái từ đấy để tạo ra âm thanh. Ok. Rồi, this, without, ok. Other, they, bother, ok. Rồi. Chúng ta cùng bắt đầu vào với câu. Don't bother to listen to other people. Don't bother to listen to the noise of other people. Again. Don't bother to listen to the noise of other people. Don't bother to listen to the noise of other people. Ok. Rồi. Chúng ta chuyển đến hai âm cuối cùng. Hai âm này thì không phải là một cặp, được chưa nhỉ? Nhưng bởi vì cách phát âm của nó là không giống nhau. Rồi. Âm đầu tiên đó là âm hờ. Âm hờ này chúng ta sẽ phát âm. Ok. Rồi. Rất là dễ nhỉ, liên hệ với tiếng Việt rất là nhanh. Thì vào nếu vô thanh thì chúng ta chỉ ra hơi thôi. Giống như các bạn mùa đông các bạn hà hơi thổi ngạt đúng không? Các bạn thấy một luồng khói đi ra đấy, đúng không? Rồi chúng ta cùng đọc một số từ nhé. Help, có chữ L lưỡi sẽ cong lên nha. Help, ok. Rồi, hello, holiday, happy, hope, handsome, ok. Rồi chúng ta vào câu là he who has health has everything. He who has health has everything. Ok. Người có sức khỏe có tất cả. Người ta dịch ngắn gọn là có sức khỏe là có tất cả, được chưa nhỉ? Rồi. Và âm cuối cùng nó là âm r. Ok. Cái âm này thật ra bản chất chúng ta cũng có thể nghiên cứu dưới một cái góc độ khác, đó là đấy, cái bản chất thì chúng ta đã học từ cái giai đoạn 1 khi mà kết hợp với các cái nguyên âm cong lưỡi đấy, thì cái âm này bản chất nó chỉ cần cong lưỡi lại thôi, đúng không? Trong đầu những chữ r, đó. Thế nhưng mà khi mà chúng ta đọc vào từ ấy thì nó sẽ bật ra, kết hợp với các cái nguyên âm đằng sau và bật ra thành giống chữ r, đúng không? Đấy, thì chúng ta có thể đọc theo một cách thứ hai, r, được chưa nhỉ? Các bạn chu môi lên, cách này dễ đọc hơn. Chu môi lên, sau đấy chúng ta sẽ cong lưỡi lại, sau đó hình dung chữ r nặng tiếng Việt chúng ta đọc ra, chưa? R. Ok, chúng ta vào từ nhá. Really, ready, very, garage, ok, garage, remember, progress, ok, remember, progress. Ta có câu nhá. Great dreams make great men. Ok, đây là men số nhiều. Chúng ta dùng cái từ này để có một cái nghĩa là chỉ loài người, chỉ con người nói chung, chứ nhỏ. Ta có câu Great dreams
make great man. Great dreams make great man. Ok, rồi. Thank you and goodbye.